Sau hơn một tháng thực hiện nghiêm túc và khẩn trương, Bộ Quốc phòng Nga chính thức thông báo về kế hoạch tuyển thêm 300.000 quân dự bị đã hoàn tất. Trong khi đó, Mỹ lại sắp gửi một gói vũ khí rất lớn nữa tới Ukraine. Về chính phủ Ukraine, mới đây họ tiếp tục yêu cầu Iran ngưng gửi vũ khí cho Nga. Vũ khí của Iran được cho là đang phát huy hiệu quả trên chiến trường, tàn phá nhiều cơ sở hạ tầng quan trọng. Vì vậy, việc chuyển giao phải dừng lại. Những thông tin đáng chú ý khác trên toàn cầu. Đức điều tra cảnh sát Trung Quốc hoạt động ở Frankfurt. Chính phủ mới ở Ý muốn ngưng phụ thuộc Trung Quốc về kinh tế. Cựu Thủ tướng Israel Netanyahu chiếm ưu thế trước cuộc bầu cử. Tổng thống Biden sẽ tham dự hội nghị khí hậu COP27. Tỷ phú Musk sa thải các quan chức hàng đầu sau khi tiếp quản Twitter. Chào mừng quý vị đang đến với chương trình Thời sự quốc tế hôm nay. Sau đây là những thông tin chi tiết. Bộ trưởng Quốc phòng Nga Sergei Shoigu hôm thứ Sáu 28 tháng 10 cho biết, việc tổng huy động một phần, ước tính 300.000 lính dự bị để chiến đấu ở Ukraine mà Nga công bố hồi tháng 9 đã hoàn tất. Hàng chục nghìn người trong số đó đã được gửi đến tiền tuyến. Phát biểu tại cuộc gặp với Tổng thống Nga Vladimir Putin được phát sóng trên kênh truyền hình nhà nước, ông Shoigu nói, nhiệm vụ đặt ra với lệnh huy động 300.000 người đã hoàn thành, không có biện pháp nào khác được lên kế hoạch. Ông Shoigu thông báo, trong số 300.000 binh sĩ dự bị được huy động, 218.000 người vẫn đang trong quá trình huấn luyện, trong khi 82.000 người đã được triển khai tới khu vực xung đột, trong đó 41.000 người đang được đóng ở tiền tuyến. Ông Putin đáp, tôi muốn cảm ơn họ vì sự cống hiến cho nghĩa vụ, vì lòng yêu nước, vì quyết tâm kiên định bảo vệ đất nước của chúng ta, bảo vệ ngôi nhà, gia đình, công dân và nhân dân. Trong tương lai, ông Shoigu nói, việc tuyển quân cho chiến dịch ở Ukraine sẽ dựa trên các tình nguyện viên và quân nhân chuyên nghiệp thay vì huy động hơn vài triệu quân dự bị. Ông Putin tuyên bố huy động một phần khoảng 300.000 quân dự bị vào ngày 21 tháng 9 sau một loạt khó khăn khi các lực lượng Nga phải rút khỏi khu vực Kharkiv ở miền đông Ukraine và chịu sức ép ngày càng tăng ở khu vực Kherson. Lệnh động viên đã kích hoạt một cuộc di cư của những người đàn ông trong độ tuổi nhập ngũ khỏi Nga, với hàng chục nghìn người hướng đến các quốc gia bao gồm Georgia, Armenia và Kazakhstan, những nơi cho phép người Nga nhập cảnh mà không cần thị thực. Hơn 2.000 người đã bị bắt trong cuộc biểu tình chống lại lệnh động viên trên khắp nước Nga. Đã có sự phản đối của công chúng đối với các trường hợp nam giới được điều động, bất chấp việc miễn trừ nhiều người với lý do y tế hoặc thiếu kinh nghiệm quân sự. Trả lời ông Shoigu, ông Putin thừa nhận có các vấn đề trong việc huy động, nói rằng chúng là không thể tránh khỏi và chiến dịch Ukraine đã cho thấy sự cần thiết phải sửa sai. Ông Putin nói tiếp, dựa trên kinh nghiệm tiến hành chiến dịch quân sự đặc biệt, chúng tôi cần suy nghĩ và sửa đổi cách thức xây dựng thành phần lực lượng vũ trang, bao gồm cả lực lượng mặt đất. Các lực lượng vũ trang của Nga đã gặp khó khăn trong 8 tháng, kể từ khi ông Putin điều hàng chục nghìn quân vào Ukraine. Nga đã từ bỏ nỗ lực chiếm giữ Kiev và nhiều thành phố khác ở phía bắc Ukraine vào tháng 4, trước khi mất đất ở phía nam và phía đông bởi các cuộc phản công của Ukraine kể từ tháng 8. Bộ Quốc phòng Mỹ thông báo hôm thứ Sáu 28 tháng 10 rằng họ sẽ gửi cho Ukraine thêm 275 triệu đô la Mỹ vũ khí và thiết bị quân sự như một phần của gói mới nhằm củng cố lực lượng Ukraine trước các cuộc giao tranh mùa đông. Gói này bao gồm nhiều đạn cho hệ thống tên lửa pháo cơ động HIMARS, 500 viên đạn pháo 155mm dẫn đường chính xác, 2.000 viên đạn 155mm cho hệ thống mìn chống giáp từ xa, hơn 1.300 hệ thống chống thiết giáp, 125 xe Humvee, hơn 2,75 triệu viên đạn loại nhỏ cùng 4 anten liên lạc vệ tinh. Phó thư ký báo chí Lầu Năm Góc Sabrina Singh cho biết như vậy với các phóng viên. Khoản viện trợ này sẽ được thông qua cơ quan kiểm soát của Tổng thống, nghĩa là quân đội Mỹ sẽ rút từ kho dự trữ để gửi tới Ukraine. Bà Singh cho biết, Mỹ hiện cam kết hỗ trợ an ninh hơn 18,5 tỷ đô la Mỹ cho Ukraine kể từ khi bắt đầu xung đột. Mặc dù không có vũ khí mới trong gói hàng của Mỹ, khoản viện trợ bổ sung này để trang bị lại các hệ thống vũ khí quan trọng đã có trong tay Ukraine. Trong số các hệ thống đó có HIMARS, lực lượng Ukraine đã sử dụng để đẩy quân Nga khỏi các phần đất trong cuộc phản công bắt đầu vào tháng 9. Bà Singh nói tiếp, một số thiết bị và hệ thống được đề cập đang có những tác động hàng ngày mà chúng tôi thấy trên chiến trường. Đó là lý do tại sao chúng tôi đang cung cấp nhiều hơn nữa.
Người Ukraine vẫn đang chờ đợi các hệ thống vũ khí lớn khác, bao gồm hệ thống tên lửa đất đối đất không tiên tiến NASAM, có thể được sử dụng để hạ gục các mục tiêu trên bầu trời, gồm máy bay không người lái, tên lửa đạn đạo hoặc máy bay chiến đấu. Bộ trưởng Quốc phòng Lloyd Austin cho biết, vũ khí này dự kiến sẽ được chuyển giao vào đầu tháng tới. Bộ trưởng Ngoại giao Ukraine Dmytro Kuleba mới đây cho biết, ông đã nhận được điện thoại từ người đồng cấp Iran Hossein Amirabdollahian vào hôm thứ Sáu 28 tháng 10, và ông đã yêu cầu Tehran ngừng gửi vũ khí cho Nga. Ukraine và các đồng minh phương Tây cáo buộc Iran gửi máy bay không người lái tới Nga. Iran phủ nhận cáo buộc. Ngoại trưởng Kuleba nói, tôi yêu cầu Iran chấm dứt ngay lập tức việc gửi các vũ khí mà Nga đã sử dụng để tấn công và phá hủy các cơ sở hạ tầng quan trọng ở Ukraine. Ngoại trưởng Amir Abdollahian lặp lại việc Iran không cung cấp vũ khí cho Nga. Ông nói, chúng tôi có quan hệ tốt với Nga và đã có các hợp tác quốc phòng từ trước, nhưng chính sách của chúng tôi đối với các cuộc chiến ở Ukraine là tôn trọng sự toàn vẹn lãnh thổ của các nước, không gửi vũ khí cho các bên xung đột, ngừng chiến tranh và chấm dứt việc di rời người dân khỏi nơi cư trú. Máy bay không người lái của Iran được cho đã trở thành vũ khí quan trọng đối với Nga trong cuộc chiến ở Ukraine và thường được sử dụng trong một tháng qua, nhắm mục tiêu vào các cơ sở hạ tầng năng lượng quan trọng. Nhà chức trách Đức đang điều tra xem liệu Trung Quốc có duy trì một đồn cảnh sát ngoài lãnh thổ bất hợp pháp ở Frankfurt hay không. Phát ngôn viên của cơ quan chính phủ vừa cho biết như vậy, một tuần trước khi Thủ tướng Olaf Scholz bắt đầu chuyến thăm gây tranh cãi tới đất nước tỷ dân. Đại sứ quán Trung Quốc đã không trả lời yêu cầu bình luận. Người phát ngôn của Bộ Nội vụ ở bang Hessen của Đức cho biết, cảnh sát và các tổ chức an ninh nội bộ đang kiểm tra báo cáo của nhóm hoạt động Safeguard Defenders ở Tây Ban Nha, cho biết Trung Quốc đã thành lập văn phòng cảnh sát không khai báo ở 30 quốc gia, bao gồm cả Đức. Xác nhận báo cáo trước đó trên tờ Frankfurter, người phát ngôn này cho biết, đến nay không có dấu hiệu cho thấy các cơ sở như vậy tồn tại ở Frankfurt. Nước Đức thịnh vượng trong 2 thập kỷ nhờ nhu cầu rất lớn của Trung Quốc đối với máy móc, nhưng cuộc tấn công của Nga vào Ukraine đã khiến quan hệ Đức-Trung gặp nhiều khó khăn. Thủ tướng Scholz sắp có chuyến đi đến Trung Quốc, nơi ông được tháp tùng bởi một phái đoàn gồm nhiều lãnh đạo các công ty lớn của Đức. Nhà chức trách Hà Lan hôm thứ Tư 26 tháng 10 cho biết họ đang điều tra các văn phòng cảnh sát Trung Quốc hoạt động bất hợp pháp. Điều đó theo sau những cáo buộc bị Đại sứ quán Trung Quốc tại The Hague phủ nhận rằng văn phòng này đã gây khó cho một nhà bất đồng chính kiến người Trung Quốc hiện sống ở Hà Lan. Ý sẽ không phụ thuộc vào kinh tế, thương mại hoặc công nghệ của Trung Quốc, cũng như sẽ bảo vệ bất kỳ lĩnh vực nào được coi là chiến lược. Tân Bộ trưởng Công nghiệp Adolfo Uso mới đây cho biết như vậy. Ông Adolfo Uso phát biểu khi được yêu cầu bình luận về quyết định gần đây của Đức cho phép tập đoàn Costco của Trung Quốc mua cổ phần tại cảng Hamburg do công ty hậu cần HSLA, một công ty cũng hoạt động tại cảng GST của Ý điều hành. Chúng tôi sẽ không đặt mình vào tay người Trung Quốc, ông Uso nói với một nhà báo tại hội nghị ở Rome. Ông Uso là một nhân vật cấp cao trong đảng Anh em nước Ý, đảng của Thủ tướng Giorgia Meloni, người đã tuyên thệ nhậm chức vào tuần trước, và là cựu chủ tịch của một ủy ban quốc hội có ảnh hưởng về an ninh. Ông Uso nói thêm, nếu những người khác có ý định chuyển từ phụ thuộc năng lượng Nga sang phụ thuộc công nghệ hoặc thương mại ở một mức độ nào đó vào Trung Quốc, chúng tôi sẽ không làm theo họ. Ý vào năm 2019 đã trở thành quốc gia công nghiệp phát triển lớn đầu tiên đăng ký tham gia sáng kiến vành đai con đường của Trung Quốc, một dự án khổng lồ được thiết kế để xây dựng cơ sở hạ tầng toàn cầu. Tân Thủ tướng Meloni nói với Reuters rằng bà sẽ không theo đuổi sáng kiến này. Ông Francesco Giglietti, người sáng lập công ty tư vấn rủi ro chính trị Policysona cho biết, Ý đang tiến nhanh hơn Đức trong việc tách khỏi Nga và Trung Quốc. Ông nói với Reuters, GST và Hamburg là cặp song sinh, chúng là hai cảng quan trọng đều nằm trên hành lang chiến lược nối Địa Trung Hải. Đầu tuần này, ông Uso nói, chính quyền Meloni sẽ tiếp tục sử dụng luật chống tiếp quản hay còn gọi là quyền lực vàng để ngăn chặn các cuộc đấu thầu không mong đợi đối với các ngành được coi là có tầm quan trọng chiến lược. Cựu Thủ tướng Mario Draghi đã nhiều lần sử dụng quyền lực vàng để ngăn chặn các nỗ lực của Trung Quốc nhằm mở rộng sự hiện diện tại nền kinh tế lớn thứ ba của khu vực đồng euro bằng cách mua lại các công ty quan trọng của người bản địa. Các cuộc thăm dò hôm thứ Sáu 28 tháng 10 dự đoán cựu Thủ tướng Israel Benjamin Netanyahu sẽ đứng đầu trong cuộc bầu cử vào tuần tới, lần bầu cử thứ 5 trong vòng chưa đầy 4 năm. Do vậy, khả năng ông quay lại nắm quyền là rất cao. Ông Netanyahu đang bị xét xử vì cáo buộc tham nhũng mà ông phủ nhận, đã cạnh tranh để trở lại, được hỗ trợ bởi một liên minh giữa đảng Likud của ông và đảng cực hữu tôn giáo Zionism. Hai cuộc thăm dò do một đài truyền hình công cộng Kan của Israel công bố vào cuối ngày thứ Năm 27 tháng 10
Và một cuộc thăm dò khác được công bố vào thứ Sáu 28 tháng 10 bởi báo Marib, cả hai đều cho thấy khối của ông Netanyahu gồm 4 đảng sẽ giành được 60 trong số 120 ghế tại Quốc hội trong cuộc bỏ phiếu vào tuần sau. Nhà phân tích chính trị Yossi Werther của tờ báo Haaretz cho biết, ông Netanyahu từ nay đến ngày bầu cử luôn có phong độ tốt, nhưng kết quả cuối cùng vẫn chưa được quyết định. Một cuộc bầu cử bế tắc có thể nghĩa là người Israel sẽ tiếp tục đi bỏ phiếu một lần nữa trong vòng vài tháng tới, với Thủ tướng Yair Lapid vẫn tại vị với tư cách tạm quyền. Israel đã vướng vào một chu kỳ bầu cử liên tục kể từ năm 2019, khi Thủ tướng Netanyahu hiện 73 tuổi, bị buộc tội hối lộ, gian lận và vi phạm lòng tin trong 3 trường hợp. Sau 4 cuộc bỏ phiếu bất phân thắng bại, nhà lãnh đạo tại vị lâu nhất của Israel đã bị lật đổ vào tháng 6 năm 2021 bởi một liên minh mong manh gồm các đảng tự do, cực hữu và Ả Rập, trong đó có người của ông Lapid. Trong nỗ lực tranh cử nhiệm kỳ thứ 6, ông Netanyahu đã liên minh với nhà lập pháp cực đoan Itamar Ben-Gvir, người nếu được đưa vào nội các của ông Netanyahu có thể khiến các đồng minh phương Tây cũng như người Palestine và các nước Ả Rập mà Israel có quan hệ ngoại giao bất bình. Các đối thủ của ông Netanyahu, cánh tả và trung tâm, đã tuyên bố sẽ cố gắng tiếp tục nắm quyền vì lo ngại rằng nếu khối của ông Netanyahu thắng, họ sẽ bẻ cong hệ thống luật pháp của Israel để tránh bị kết tội. Các cuộc thăm dò dự đoán khối chống ông Netanyahu giành được 56 ghế, chưa đủ đa số 61 ghế để thành lập chính phủ. Tổng thống Biden sẽ tham dự hội nghị thượng đỉnh về biến đổi khí hậu toàn cầu diễn ra tại Ai Cập. Nhà Trắng xác nhận điều này vào tối thứ Sáu 28 tháng 10. Thư ký báo chí Karine Jean-Pierre nói, vào ngày 11 tháng 11, Tổng thống Biden sẽ tham dự hội nghị lần thứ 27 của các bên tham gia Công ước Khung của Liên Hợp Quốc về biến đổi khí hậu COP27 tại Sharm el-Sheikh. Ở COP27, ông ấy sẽ thông báo các công việc quan trọng mà Hoa Kỳ đã thực hiện để thúc đẩy cuộc chiến chống biến đổi khí hậu toàn cầu và giúp những người dễ bị tổn thương nhất xây dựng khả năng chống chịu với các tác động khí hậu. Ông ấy cũng sẽ nhấn mạnh sự cần thiết của thế giới phải hành động trong thập kỷ quyết định này. Hàng năm, các nhà lãnh đạo toàn cầu họp lại để thảo luận về tiến trình khí hậu, đàm phán các nỗ lực khác để làm chậm sự nóng lên của hành tinh. Tại Hội nghị Thượng đỉnh về khí hậu năm 2015, các nhà lãnh đạo đã đàm phán về thỏa thuận Paris. Tờ Washington Post trước đây đã thông tin rằng ông Biden sẽ tham dự hội nghị năm nay, nhưng các quan chức đã từ chối bình luận vào thời điểm đó, nói rằng kế hoạch vẫn chưa được hoàn thành. Hội nghị bắt đầu vào ngày 6 tháng 11, đặt ra câu hỏi về việc liệu Tổng thống Biden có tham dự sự kiện năm nay hay không, do gần đến cuộc bầu cử ngày 8 tháng 11, nhưng nó được dự kiến sẽ kéo dài đến hết ngày 18. Tổng thống Biden đã tham dự hội nghị năm ngoái. Vào thời điểm đó, các câu hỏi được đặt ra về việc liệu Hoa Kỳ có thể đạt được tiến bộ đáng kể trong bối cảnh các cuộc đàm phán căng thẳng về luật khí hậu hay không. Năm nay, ông Biden đã có đạo luật giảm lạm phát, dự luật về khí hậu, thuế và chăm sóc sức khỏe của Đảng Dân Chủ để giới thiệu. Chính quyền đã chỉ ra rằng họ đang tìm cách xây dựng lại uy tín của Hoa Kỳ trên chiến trường thế giới sau sự phủ nhận của cựu Tổng thống Trump về khí hậu và những phản hồi về môi trường. Ông Biden cũng sẽ đến Bali, Indonesia từ ngày 13 đến ngày 16 tháng 11 để tham dự hội nghị thượng đỉnh các nhà lãnh đạo G20. Tỷ phú Elon Musk đã trở thành chủ sở hữu mới của Twitter vào tuần năm 27 tháng 10, sau đó sa thải các lãnh đạo hàng đầu mà ông cáo buộc gây hiểu lầm, cung cấp thông tin không rõ ràng về số lượng những tài khoản giả mạo. Giám đốc điều hành của nhà sản xuất xe điện Tesla cho biết, ông muốn đánh bại chương trình thư giác trên Twitter, làm cho các thuật toán xác định nội dung được hiển thị với người dùng, cũng như hạn chế kiểm duyệt. Tuy nhiên, ông Musk vẫn chưa đưa ra chi tiết về cách ông sẽ đạt được tất cả những điều này và ai sẽ điều hành công ty. Ông cũng có kế hoạch cắt giảm việc làm, khiến 7.500 nhân viên của Twitter lo lắng về tương lai. Ông cũng nói rằng mình không muốn Twitter để kiếm nhiều tiền hơn, mà để cố gắng giúp đỡ nhân loại. Ông Musk đã chấm dứt hợp đồng với giám đốc điều hành Twitter Parag Agrawal, giám đốc tài chính Ned Segal và giám đốc chính sách Vijaya Gadde. Ông đã cáo buộc họ đã đánh lừa các nhà đầu tư về số lượng tài khoản giả mạo trên Twitter. Các nguồn tin cho biết thêm, ông Agrawal và ông Segal đã có mặt tại trụ sở chính của Twitter ở San Francisco khi thỏa thuận hoàn thành và sau đó chuyển đồ đạc ra ngoài. Thương vụ mua lại trị giá 44 tỷ đô la Mỹ là đỉnh điểm của một câu chuyện đáng chú ý để dậy những khúc mắc, làm dấy lên nghi ngờ về việc liệu ông Musk có hoàn thành thương vụ hay không. Câu chuyện bắt đầu vào ngày 4 tháng 4 khi ông Musk tiết lộ mua 9,2% cổ phần công ty, trở thành cổ đông lớn nhất. Người giàu nhất thế giới sau đó đã đồng ý tham gia hội đồng quản trị của Twitter, nhưng chùn bước vào phút cuối và đề nghị mua lại công ty với giá 54,2 đô la Mỹ trên một cổ phiếu. Một lời đề nghị mà Twitter không chắc liệu có phải là một trò đùa hay không. Lời đề nghị của ông Musk là có thật, và chỉ trong một ngày cuối tuần sau đó vào tháng 4,
hai bên đã đạt được thỏa thuận sơ bộ với mức giá mà ông đề nghị. Trong những tuần sau đó, ông Musk có suy nghĩ khác. Ông phàn nàn công khai rằng các tài khoản giả trên Twitter cao hơn đáng kể so với ước tính. Các luật sư của ông sau đó cáo buộc Twitter không đáp ứng yêu cầu làm rõ vấn đề này. Sự gay gắt dẫn đến việc ông Musk đưa ra thông báo cho Twitter vào ngày 8 tháng 7 rằng ông sẽ chấm dứt hợp đồng với lý do Twitter đã lừa và không hợp tác với ông. 4 ngày sau, Twitter đã kiện ông Musk tại Delaware để buộc ông phải hoàn tất thương vụ. Hầu hết các nhà phân tích pháp lý cho biết Twitter có những lập luận mạnh mẽ và có khả năng sẽ thắng trước tòa. Vào ngày 4 tháng 10, ngay khi các bên chuẩn bị lôi nhau ra tòa, ông Musk nói chấp nhận tiếp tục thương vụ như đã đề nghị ban đầu. Thẩm phán bang Delaware giao cho ông đến ngày 28 tháng 10 phải hoàn tất tiến trình mua bán. Chương trình thời sự quốc tế của chúng tôi đến đây là kết thúc. Chân thành cảm ơn quý vị đã quan tâm theo dõi. Tạm biệt và hẹn gặp lại quý vị trong những chương trình sau.